hãy cùng chào đón một ngày thật đặc biệt, ngày 8 tháng 3. Hero Music Bar muốn tặng tất cả cô mặt Việt Nam một bó hoa, nhưng mà tự nhìn lại mình thì không có Kendora. Xin được viết một bài rap tặng cả nhà coi như là một món quà. Tôi không hay nhưng mà xin mọi người cũng đừng có chê, và mong rằng cô mặt Việt Nam sẽ vươn tới những đỉnh cao trong một tương lai không xa. Đầu tiên xin chúc một người phụ nữ mà đối với Dương là người quan trọng nhất cuộc đời, đó là mẹ. Có lẽ mẹ không hoàn hảo nhưng đối với con, mẹ là người phụ nữ tuyệt vời. Dù có gì đổi thay nhưng tình yêu con dành cho mẹ nó cũng không hề thay đổi. Đối với con, mẹ luôn là thiên thần nhân dịp của mình. Giờ đây con nói với mẹ một điều chân thật nhất: con yêu mẹ, mẹ là tất cả của đời con. Mẹ là ánh sáng soi đường cho con vững bước đi vượt mọi gian khó. Mẹ luôn bên con, mẹ ơi, mẹ dần nuôi cánh thiên thần chở che cho con hoài. Mẹ là tất cả với con, mẹ ơi. Và người phụ nữ quan trọng thứ hai trong đời anh đó là em. Còn nhớ hàng ngàn nạc giấy anh đã cất lên để tặng em, nhưng giờ đây em đã xa, em đã không còn kề bên. Anh viết một bài ca mà cảm xúc của mình, nhưng anh vẫn chưa kịp đặt tên. Anh rất muốn quên em và anh đang cố quên em, nhưng anh vẫn không thể nào quên. Anh biết rằng tình yêu không như những bộ phim hài mà anh và em vẫn cùng nhau xem. Nói thật, xuân thành cặp sách đến trường nhưng anh học hành cũng chẳng là gì. Còn nếu xét trình độ yêu thì anh đã là giáo sư tiến sĩ và anh cũng chẳng cao quý, nhưng em vẫn thường hay nghĩ còn yêu với anh cũng chỉ như một trò giải trí. Nhân dịp này anh cũng chúc em một vài câu chữ em nhỉ, nhưng mà anh lại chẳng biết chúc gì. Thôi thì anh chúc em xinh đẹp được như thầy Thi. Tình ta đã hết nhưng tại sao lòng anh vẫn vui, vì anh biết rằng ta không yêu nhau người ơi. Giờ hai đứa hai phương trời đã không chung đường đời thì hãy sống tốt, sống vui nhà người.